Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Và chủ đề hôm nay của mình sẽ là miền Tây hoang dã với những chàng cao bồi trên lưng ngựa đã trở thành một trong những biểu tượng màn bạc của nước Mỹ. Chủ đề này bắt đầu được sử dụng từ những bộ phim câm đầu tiên. Nhưng như mình đã học trong những bài trước, thời kỳ này chưa có nhạc sĩ viết nhạc cho phim mà chủ yếu người ta sẽ sử dụng những bản nhạc có sẵn. Ở đây là những bản nhạc đồng quê với những nhạc cụ như là guitar hay là harmonica hay là accordion. Chủ đề chính của những bản nhạc này là về nỗi nhớ nhà và nhớ người trong mộng. Ví dụ như bản nhạc sau. I came from Alabama with a banjo on my knee. I'm going to Louisiana, my true love for to see. Nghe rất quen đúng không Nị? Mãi đến năm 1939, bộ phim Stagecoach với phần nhạc phim được sáng tác lấy cảm hứng từ những bản nhạc đồng quê mới ra đời. Và đây được xem như là bản nhạc phim đầu tiên được viết riêng cho thể loại phim miền biển Tây. Sau Stagecoach, lần lượt nhạc phim dành cho những phim như là Red River hay là High Noon cũng được sáng tác theo phong cách này nhằm mang lại cảm giác gợi nhớ về gia đình và đồng thời cũng phụ trợ cho nội dung ca ngợi sự mạnh mẽ và nam tính, đặc biệt là trong thời kỳ chiến tranh. Trong đó, bộ phim Train vào năm 1953 là một bước ngoặt cho dòng phim này với những phong cảnh bạt ngàn và hùng vĩ. Phong cách làm phim cũng thay đổi để phù hợp với thời cuộc. Hệ tư tưởng Manifest Destiny, tạm dịch là vận mệnh hiển nhiên, trở thành chủ đề chính trên màn bạc. Vận mệnh hiển nhiên là một niềm tin cho rằng nước Mỹ có vận mệnh mở rộng lãnh thổ từ Đại Tây Dương đến Thái Bình Dương và bảo vệ nền dân chủ trên toàn thế giới. Do đó, nhạc phim viễn Tây từ những bản nhạc đồng quê nhẹ nhàng giờ đã trở nên kịch tính hơn với dàn kèn đồng hoành tráng theo phong cách âm nhạc của Aaron Copland, nhằm đề cao tinh thần dân tộc của nước Mỹ. Sau khi áp dụng thành công lên dòng phim miền viễn Tây, phong cách âm nhạc này cũng được sử dụng cho những phim về đề tài du hành không gian, ví dụ như trong Star Trek. Vào đầu thập niên 60, đề tài viễn Tây bắt đầu giảm dần sức hút. Nhưng đây không phải là sự lụi tàn, mà chỉ là sự nghỉ ngơi chuẩn bị cho một thời kỳ rực rỡ phía trước. Thời kỳ đó được gọi tên là Spaghetti Western. Tên này được ra đời cùng với series phim về miền viễn Tây của đạo diễn Sergio Leone cùng nhà soạn nhạc Ennio Morricone. Cả hai đều là người Ý, nhưng lại làm phim về đề tài cao bồi trên đất Mỹ, và họ đã đưa dòng phim này lên một tầm cao mới. Thay vì mở đầu phim bằng một đoạn nhạc hoành tráng như những phim trước đây, Morricone lại bắt đầu bằng âm thanh. Tất cả chỉ là âm thanh, nhưng mà cho mình cảm giác rất là thật. Rồi âm nhạc vang lên với tiếng guitar điện, tiếng huýt sáo
tiếng súng cùng với dòng chữ tương tác theo làn đạn. Nhạc phim của Morricone là sự kết hợp của cả tiếng động và âm nhạc. Những âm thanh bình thường, thậm chí là tầm thường, nhưng lại có vai trò không thể thiếu trong nhạc phim. Một ví dụ khác là đoạn nhạc phim ở phần mở đầu mình đã xem. Đầu tiên chỉ là những tiếng động bình thường như là tiếng tàu hỏa chạy thôi, nhưng ở đây nó lại mang đến một cảm giác bùng chồn khó tả, kiểu có một cái điều gì đó đang đến. Rồi tiếng kèn harmonica vang lên. Và mình thấy người đàn ông này một cảnh phim tuyệt vời, từ âm nhạc đến hình ảnh. Sau thời kỳ Spaghetti Western, dòng phim này dần rẽ sang nhiều nhánh khác nhau. Ví dụ như nhạc phim Silverado là một sự kết hợp giữa cả hai phong cách. Mở đầu cũng bằng những tiếng động theo phong cách Spaghetti Western. Nhưng sau đó, khi cửa mở ra, một giai điệu theo phong cách Manifest Destiny vang lên với dàn kèn đồng hoành tráng. Hoặc một ví dụ khác là bộ phim Brokeback Mountains. Thay vì đi theo những chủ đề cao đồi quen thuộc, bộ phim tập trung khai thác khía cạnh nội tâm và tình cảm của nhân vật. Do đó, âm nhạc chủ yếu là những bản nhạc guitar nhẹ nhàng, trữ tình. Và dĩ nhiên là luôn có những trường hợp ngoại lệ, đặc biệt là đối với những bộ phim của Tarantino. His name was Cain. He had a horse along the countryside. I saw him ride. He had a gun. I knew him well. Oh, I heard him singing. I knew he loved someone. Một dòng phim với nhiều thăng trầm lịch sử ha Nị. Bài hôm nay tạm kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại Nị vào tuần sau với một người tốt, một kẻ xấu và một tên vô lại.